Kỳ tích hạ tầng, cách Trung Quốc dùng nhựa đường để định nghĩa lại quyền lực. Bạn có thể đo sức mạnh của một quốc gia bằng quân đội, bằng tiền hoặc bằng những tòa nhà chọc trời. Nhưng tại Trung Quốc, có một thứ âm thầm định nghĩa quyền lực của cả đất nước, những con đường. Những xa lộ khổng lồ cắt xuyên sa mạc, khoan qua núi đá và vươn mình qua những hẻm núi sâu hàng trăm mét. Có những cây cầu treo lơ lửng giữa không trung và những đường hầm dài đến mức bạn có thể lái xe nhiều phút mà vẫn chưa thấy ánh sáng cuối đường. Chỉ trong vài thập kỷ, một mạng lưới đường bộ khổng lồ đã trải dài khắp lãnh thổ rộng lớn, kết nối những vùng đất từng bị chia cắt bởi núi non, sông lớn và sa mạc. Nhưng đây không chỉ là câu chuyện về bê tông và nhựa đường. Đây là câu chuyện về cách những con đường có thể thay đổi vận mệnh của cả một quốc gia. 1. Triết lý và quyền lực của những con đường. Nếu muốn hiểu cách Trung Quốc chuyển mình từ một quốc gia nông thôn thành nền kinh tế lớn chỉ trong vài thập kỷ, câu trả lời đôi khi không nằm ở các tòa nhà chọc trời. Thay vào đó, hãy nhìn xuống những con đường bên dưới chúng, bởi vì đường xá không chỉ là bê tông và nhựa đường, mà còn là những quyết định phát triển được hiện thực hóa bằng kỹ thuật và quy hoạch. Tại Trung Quốc, nhiều tuyến đường đã vượt xa vai trò của hạ tầng giao thông đơn thuần. Chúng trở thành công cụ kết nối lãnh thổ, thúc đẩy kinh tế và thể hiện khả năng xây dựng ở quy mô lớn. Những tuyến đường cắt qua sa mạc, xuyên qua núi cao và băng qua những con sông rộng. Nơi từng là các ngôi làng tách biệt bởi địa hình hiểm trở, giờ đây được nối liền với các trung tâm kinh tế và đô thị. Hàng hóa, con người và ý tưởng có thể di chuyển nhanh hơn nhiều so với vài thập kỷ trước. Mỗi km đường không chỉ là một công trình xây dựng, nó còn là kết quả của quy hoạch dài hạn, nguồn lực đầu tư lớn và sự phối hợp kỹ thuật phức tạp. Khi nhìn vào mạng lưới này, có thể thấy rõ cách hạ tầng giao thông thay đổi cảnh quan và mở ra những cơ hội phát triển mới. Đây không chỉ là câu chuyện về kỹ thuật, đó còn là câu chuyện về cách sự kết nối tạo ra sức mạnh kinh tế và mở ra con đường tiến vào kỷ nguyên hiện đại. Trong lịch sử nhân loại, đường xá luôn đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển của các nền văn minh. Một con đường mới có thể thay đổi vận mệnh của cả một vùng đất. Nó quyết định nơi hàng hóa được giao thương và cách các cộng đồng kết nối với nhau. Tại Trung Quốc, điều này thể hiện rất rõ. Lãnh thổ rộng lớn với núi cao, sa mạc, cao nguyên và sông lớn từng khiến việc di chuyển trở nên khó khăn trong nhiều thế kỷ. Khi hệ thống đường bộ phát triển, khoảng cách địa lý dần được thu hẹp. Một con đường có thể tạo ra sự khác biệt lớn trong đời sống hàng ngày. Nó giúp nông dân đưa sản phẩm ra thị trường rộng hơn và giúp các nhà máy kết nối với chuỗi cung ứng quốc gia. Trong những tình huống khẩn cấp, hệ thống đường xá cũng giúp dịch vụ y tế và cứu trợ tiếp cận nhanh hơn với các khu vực xa xôi. Nhờ giao thông phát triển, nhiều vùng từng tách biệt đã trở thành một phần năng động của nền kinh tế. Tuy nhiên, xây dựng hạ tầng quy mô lớn đòi hỏi nguồn lực tài chính đáng kể và sự tính toán cẩn trọng để cân bằng giữa phát triển và môi trường. Dù vậy, nhiều chuyên gia cho rằng khả năng kết nối chính là nền tảng giúp các nền kinh tế lớn vận hành hiệu quả. Khi giao thông thuận lợi hơn, cơ hội phát triển cũng mở rộng. 2. Cuộc bùng nổ xa lộ. Từ những năm 1990, Trung Quốc bước vào giai đoạn phát triển hạ tầng giao thông với tốc độ rất nhanh. Chỉ trong vài thập kỷ, quốc gia này đã xây dựng một trong những mạng lưới đường cao tốc lớn nhất thế giới. Những tuyến đường nhiều làn xe xuyên qua núi, bắc qua sông và băng qua các vùng địa hình phức tạp. Các thành phố từng mất nhiều giờ hoặc nhiều ngày để kết nối, nay chỉ còn cách nhau vài giờ di chuyển. Quy mô của quá trình xây dựng này rất đáng chú ý. Mỗi năm có thêm hàng nghìn km đường cao tốc mới được đưa vào sử dụng. Những tuyến đường này mở ra các hành lang kinh tế mới, nơi khu công nghiệp, trung tâm logistics và đô thị phát triển dọc theo trục giao thông. Không chỉ thúc đẩy thương mại, mạng lưới đường bộ còn giúp tăng cường kết nối giữa các khu vực khác nhau về địa lý và văn hóa. Người dân ở những vùng xa xôi có thể tiếp cận tốt hơn với giáo dục, dịch vụ y tế và cơ hội việc làm. Dĩ nhiên, bất kỳ sự phát triển quy mô lớn nào cũng đi kèm những thách thức về quy hoạch và môi trường. Nhưng nhìn tổng thể, hệ thống đường bộ hiện đại đã góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy giao thương và hỗ trợ sự phát triển lâu dài. Các kỹ sư đường bộ Trung Quốc không chỉ xây đường vòng quanh thiên nhiên, trong nhiều trường hợp, họ phải đối mặt trực tiếp với những rào cản địa lý khắc nghiệt. Những xa lộ được mở xuyên qua các dãy núi từng chia cắt nhiều vùng trong nhiều thế kỷ. Từ những khu vực gần dãy Himalaya đến địa hình gồ ghề ở Tây Nam Trung Quốc, nhiều con đường hiện nay uốn lượn qua các cảnh quan từng rất khó tiếp cận. Việc xây dựng tại đây đòi hỏi sự chuẩn bị kỹ lưỡng và năng lực kỹ thuật cao. Các đội xây dựng phải đối mặt với lở đất, động đất, nhiệt độ thấp và không khí loãng ở độ cao lớn. Các đường hầm dài được khoan xuyên qua lớp đá cứng, trong khi nhiều cây cầu vươn qua những thung lũng sâu hàng trăm mét. Những công trình này không chỉ rút ngắn thời gian di chuyển mà còn thay đổi cách con người vượt qua các rào cản địa lý. Song song với đó là sự phát triển của nhiều công trình cầu lớn. Các cầu dây văng và cầu treo hiện đại bắc qua sông sâu và hẻm núi, tạo nên các hành lang vận tải liền mạch. Những công trình như cầu Bắc Bàn Giang vươn cao hàng trăm mét trên thung lũng,
thể hiện trình độ kỹ thuật ngày càng phát triển trong xây dựng cầu. Nhờ các cầu nhịp dài và hệ thống giao thông hiện đại, thời gian vận chuyển hàng hóa giảm đáng kể. Nhiều khu vực từng tách biệt bắt đầu kết nối chặt chẽ hơn với mạng lưới giao thông quốc gia. Khi địa hình núi cao hoặc thung lũng sâu không thể vượt qua bằng đường thông thường, giải pháp tiếp theo là đi xuyên qua lòng đất. Trung Quốc đã xây dựng nhiều đường hầm xa lộ dài hàng chục km chạy dưới các dãy núi và con sông lớn. Việc xây dựng đường hầm quy mô lớn đòi hỏi công nghệ hiện đại và khả năng thích ứng liên tục. Các đội thi công phải đối mặt với áp lực nước ngầm, lớp đá không ổn định và các đường đứt gãy địa chất. Mặc dù nhiều người chỉ đi qua trong vài phút, các đường hầm này là một trong những hạng mục kỹ thuật phức tạp nhất của mạng lưới giao thông. Chúng giúp các tuyến đường duy trì tốc độ ổn định và hạn chế ảnh hưởng của thời tiết. Ngoài núi non, nhiều tuyến đường còn được xây dựng trong các môi trường tự nhiên đặc biệt. Tại sa mạc Gobi và Taklamakan, các xa lộ băng qua những vùng cát rộng lớn, nơi gió có thể thay đổi địa hình liên tục. Để bảo vệ mặt đường, các kỹ sư xây dựng rào chắn cát và trồng các vành đai thực vật nhằm ổn định các di chuyển. Ở những khu vực phía Bắc, đường xá còn phải đối mặt với lớp đất đóng băng lâu năm. Khi nhiệt độ thay đổi, lớp đất này có thể tan chảy rồi đóng băng lại, ảnh hưởng đến độ ổn định của nền đường. Vì vậy, nhiều tuyến đường được xây trên nền nâng cao và được theo dõi nhiệt độ thường xuyên để đảm bảo an toàn lâu dài. Những con đường trong môi trường khắc nghiệt này không chỉ phục vụ giao thông, chúng còn giúp kết nối các vùng tài nguyên xa xôi với nền kinh tế và mở ra nhiều cơ hội phát triển mới. 3. Tốc độ xây dựng và tác động xã hội. Tốc độ phát triển mạng lưới đường bộ của Trung Quốc là một trong những yếu tố gây chú ý nhất. Nhiều dự án hạ tầng lớn được hoàn thành nhanh nhờ quy hoạch tập trung, nguồn lao động lớn và quy trình xây dựng tối ưu. Nhờ đó, các tuyến đường mới nhanh chóng đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế. Tuy nhiên, tốc độ xây dựng cao cũng đòi hỏi kiểm soát chất lượng chặt chẽ và kế hoạch bảo trì lâu dài. Về mặt tài chính, nhiều dự án được hỗ trợ bởi nguồn vốn lớn từ chính phủ và các địa phương. Những khoản đầu tư này phản ánh quan điểm rằng hạ tầng giao thông là nền tảng cho tăng trưởng kinh tế dài hạn. Ngoài tác động kinh tế, đường xá còn ảnh hưởng rõ rệt đến đời sống xã hội. Khi các tuyến đường mở rộng tới vùng nông thôn và khu vực xa xôi, nhiều người có cơ hội di chuyển đến các thành phố lớn để học tập và làm việc. Quá trình này góp phần thúc đẩy sự chuyển dịch từ xã hội nông nghiệp sang nền kinh tế công nghiệp và đô thị. Đồng thời, giao thông thuận lợi hơn cũng giúp các gia đình dễ dàng di chuyển và đoàn tụ trong những dịp lễ lớn như Tết Nguyên đán. Theo thời gian, những con đường không chỉ kết nối các vùng đất, chúng còn kết nối nhịp sống của hàng triệu con người, mang theo những câu chuyện về cơ hội và hành trình trở về. Các siêu đô thị hiện đại của Trung Quốc hiếm khi phát triển một cách ngẫu nhiên. Nhiều thành phố lớn hình thành quanh các nút giao thông quan trọng. Những tuyến cao tốc kết nối khu công nghiệp với cảng biển, vùng ngoại ô với trung tâm và người lao động với nơi làm việc. Nhờ hệ thống giao thông này, các thành phố có thể mở rộng ra ngoài ranh giới truyền thống với tốc độ rất nhanh. Dọc theo các tuyến cao tốc xuất hiện nhiều thị trấn vệ tinh, trung tâm logistics và các khu dân cư mới. Các thành phố như Thâm Quyến, Trùng Khánh và Thành Đô đã tăng trưởng mạnh, một phần nhờ khả năng kết nối giao thông ngày càng hiệu quả. Các xa lộ giúp vận chuyển lao động, vật liệu và thực phẩm vào thành phố, đồng thời phân tán lưu lượng giao thông ra nhiều khu vực. Tuy nhiên, sự phát triển nhanh cũng tạo ra thách thức như tắc nghẽn giao thông, ô nhiễm không khí và áp lực lên hạ tầng đô thị. Đường xá ảnh hưởng trực tiếp đến việc con người sống ở đâu và di chuyển như thế nào. Trong khi các xa lộ lớn thể hiện tầm nhìn phát triển quốc gia, những con đường nông thôn lại mang đến thay đổi rõ rệt trong đời sống hàng ngày. Khi một con đường trải nhựa xuất hiện tại làng xa, người dân có thể tiếp cận thị trường, bệnh viện và trường học thuận tiện hơn. Nông dân có thể vận chuyển nông sản ra ngoài địa phương, còn trẻ em có cơ hội học tập tại các thị trấn gần đó. Những con đường nhỏ này tuy không hoành tráng, nhưng tác động của chúng đối với chất lượng cuộc sống là rất lớn. Tuy nhiên, sự kết nối cũng mang theo thay đổi văn hóa và xã hội. Khi giao thông thuận lợi hơn, nhiều người trẻ rời làng quê để tìm kiếm cơ hội tại các thành phố. Dù vậy, đối với nhiều người dân, con đường mới vẫn là biểu tượng của cơ hội và sự kết nối với nền kinh tế hiện đại. Đằng sau mạng lưới đường bộ rộng lớn là hàng triệu con người làm việc mỗi ngày để hệ thống vận hành ổn định. Các tài xế xe tải di chuyển liên tục giữa các thành phố, vận chuyển hàng hóa qua hàng nghìn km đường cao tốc. Công việc của họ đóng vai trò quan trọng trong chuỗi cung ứng quốc gia. Nhờ họ, hàng hóa có thể đến nhà máy, cửa hàng và cảng biển đúng thời điểm cần thiết. Bên cạnh đó là các đội bảo trì đường bộ. Họ làm việc vào ban đêm để sửa chữa mặt đường, dọn dẹp vật cản và đảm bảo giao thông an toàn. Các hệ thống thu phí cũng dần được tự động hóa, giúp việc di chuyển qua trạm nhanh hơn và giảm ùn tắc. Những công việc này thường ít được chú ý nhưng lại rất quan trọng đối với hoạt động của toàn bộ mạng lưới giao thông. Hành trình thuận lợi mà người đi đường trải nghiệm thường là kết quả của rất nhiều nỗ lực phía sau. Ngoài vai trò kinh tế, hệ thống đường xá còn giúp tăng khả năng kết nối trên lãnh thổ rộng lớn. Các tuyến giao thông cho phép dịch vụ khẩn cấp,
cứu hộ và các lực lượng hỗ trợ tiếp cận nhanh hơn tới nhiều khu vực. Tại các vùng xa xôi, hạ tầng giao thông giúp các cộng đồng kết nối chặt chẽ hơn với các trung tâm kinh tế và hành chính. Nhìn rộng hơn, đường xá không chỉ là công trình xây dựng, chúng là những tuyến kết nối giúp con người, hàng hóa và ý tưởng di chuyển trên khắp đất nước. 4. Cái giá môi trường và rủi ro tài chính. Sự phát triển mạnh mẽ của mạng lưới đường bộ mang lại nhiều lợi ích, nhưng cũng đi kèm những tác động môi trường đáng chú ý. Khi các xa lộ mở rộng qua rừng, vùng đất ngập nước và đất nông nghiệp, nhiều hệ sinh thái tự nhiên bị chia cắt. Những tuyến di cư của động vật hoang dã bị gián đoạn, trong khi một số dòng chảy tự nhiên phải điều chỉnh để phù hợp với hạ tầng mới. Quá trình xây dựng đường xá cũng tiêu thụ lượng lớn thép, xi măng và năng lượng. Điều này khiến cơ sở hạ tầng giao thông trở thành một phần đáng kể trong tổng lượng khí thải liên quan đến xây dựng. Khi hệ thống xa lộ phát triển, số lượng phương tiện cá nhân cũng tăng nhanh, góp phần làm gia tăng áp lực ô nhiễm không khí tại nhiều đô thị. Để giảm tác động này, nhiều dự án đã tích hợp các giải pháp như hành lang xanh, cầu vượt cho động vật và rào chắn tiếng ồn. Tuy nhiên, việc cân bằng giữa phát triển hạ tầng và bảo vệ môi trường vẫn là thách thức dài hạn. Bên cạnh đó là câu chuyện tài chính phía sau sự bùng nổ hạ tầng. Nhiều tuyến đường được xây dựng nhờ nguồn vốn lớn từ chính quyền địa phương và các dự án đầu tư dài hạn. Một số tuyến cao tốc thu phí hoạt động hiệu quả, nhưng tại một số khu vực xa xôi, lưu lượng giao thông thấp hơn dự kiến. Điều này tạo ra áp lực về chi phí bảo trì và quản lý tài chính trong dài hạn. Vì vậy, thách thức hiện nay không chỉ là xây dựng thêm đường mới mà còn là duy trì và vận hành bền vững mạng lưới hiện có. Trải nghiệm phát triển hạ tầng của Trung Quốc mang lại nhiều bài học cho các quốc gia khác. Hệ thống đường xá có thể thúc đẩy kết nối và tăng trưởng kinh tế, nhưng hiệu quả lâu dài phụ thuộc vào quy hoạch tổng thể và quản lý bền vững. Trong nhiều năm gần đây, kinh nghiệm xây dựng cầu, hầm và xa lộ của Trung Quốc cũng được chia sẻ thông qua các dự án hợp tác quốc tế. Tại nhiều khu vực ở châu Á, châu Phi và các khu vực khác, các dự án hạ tầng đã góp phần cải thiện giao thông và mở rộng cơ hội thương mại. Đối với nhiều quốc gia đang phát triển, những tuyến đường mới giúp rút ngắn khoảng cách vận chuyển và kết nối thị trường. Tuy nhiên, các dự án quy mô lớn cũng đòi hỏi sự cân nhắc kỹ lưỡng về tài chính, môi trường và lợi ích lâu dài cho cộng đồng địa phương. Ngày nay, khi mạng lưới đường bộ đã đạt quy mô rất lớn, trọng tâm dần chuyển từ mở rộng sang tối ưu hóa. Các chương trình nâng cấp hạ tầng, giảm phát thải và phát triển giao thông bền vững đang được chú trọng hơn. Trong bối cảnh thế giới đối mặt với biến đổi khí hậu và áp lực đô thị hóa, tương lai của giao thông không chỉ nằm ở tốc độ. Nó còn liên quan đến chất lượng cuộc sống, an toàn và khả năng tiếp cận dịch vụ cho mọi người dân. Những câu hỏi như khả năng tiếp cận y tế, thời gian di chuyển hợp lý hay không gian đô thị thân thiện hơn đang trở thành trọng tâm của quy hoạch giao thông hiện đại. Mỗi con đường đều gắn liền với những câu chuyện con người. Đó có thể là hành trình của những người lao động rời quê hương tìm cơ hội mới, hay chuyến đi đoàn tụ của các gia đình trong những dịp lễ lớn. Đường xá không chỉ là những dải bê tông nối liền các vùng đất, chúng lưu giữ ký ức về những bước chuyển của xã hội, về sự thay đổi của kinh tế và nhịp sống con người. Khi hạ tầng tiếp tục phát triển, việc ghi nhớ những câu chuyện này giúp nhắc nhở rằng mục tiêu cuối cùng của giao thông là phục vụ con người. Những con đường không nên chỉ được đánh giá bằng tốc độ hay quy mô, mà còn bằng giá trị mà chúng mang lại cho cuộc sống hàng ngày. Kinh nghiệm của Trung Quốc cho thấy cơ sở hạ tầng có thể thay đổi diện mạo một quốc gia trong thời gian ngắn. Tuy nhiên, sự phát triển bền vững đòi hỏi quy hoạch dài hạn, cân bằng môi trường và sự chú ý đến nhu cầu của cộng đồng. Cuối cùng, những con đường không phải là điểm kết thúc của hành trình, chúng là những tuyến kết nối mở ra nhiều hướng đi mới cho tương lai. Và khi các tuyến đường tiếp tục mở rộng, câu chuyện về sự phát triển, thích nghi và kết nối của con người cũng sẽ tiếp tục được viết tiếp. Nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình khám phá tiếp theo. Còn bây giờ, cảm ơn bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.